Mỹ Linh dùng bùn đất để xây dựng một túp lều nhỏ và làm một cối nước nhỏ bằng tre. Những thứ này đều để chuẩn bị cho những chú vịt con sắp được nuôi. Nghe nói rằng những người hàng xóm gần đây sẽ bán một số chú vịt con chưa lớn. Mỹ Linh đã chuẩn bị công cụ từ sớm để chọn địa điểm cho thiên đường vịt con. Là một loại gia cầm thích nước, tự nhiên, phải xây dựng thiên đường cho chúng bên bờ nước. Địa điểm mà Mỹ Linh chọn là một con suối nhỏ chảy nhẹ nhàng gần đó. Cô ấy dự định dùng xẻng để mở rộng bãi sông nhỏ này, đào bùn ở đáy bãi sông ra làm bờ cho hồ nước. Như vậy sẽ có một hồ nước chảy liên tục với dòng nước sống. Sau đó, Mỹ Linh mang theo con dao nhỏ đến núi phía sau. Tre dễ chế biến chính là nguyên liệu chính để tạo ra thiên đường vịt con. Chọn vài cây tre tốt từ rừng tre. Tre nứa được mang đến bên cạnh cái ao vừa mới đào. Dùng cưa tay để cắt tre nứa thành những đoạn có chiều dài cần thiết. Sau đó dùng dao nhỏ để tạo hình cho chúng thành những thanh dài. Vậy là có thể bắt đầu xây dựng túp lều cho những chú vịt. Những thanh tre cao ở giữa và thấp ở hai bên. Cách cố định này nhằm để lợp mái nhà, còn xà ngang được cố định giữa các cột đứng để tăng cường sự vững chắc cho túp lều này. Chỉ cần những thanh tre nhẹ và mềm là có thể lắp ráp những mảnh tre trên mặt đất thành hình dạng của một túp lều. Việc làm mái nhà thì tận dụng đặc tính dẻo dai của tre, có tính thiết kế và tính thực dụng rất cao. Mái nhà nhanh chóng được hoàn thành dưới bàn tay khéo léo của Mỹ Linh, bởi vì cô ấy dự định dùng bùn đất để làm mái và tường cho túp lều, nên dùng những thanh tre dày. Khung chính của ngôi nhà vẫn rất cần thiết. Đất vàng trên sườn đồi gần đó chính là vật liệu xây dựng tốt. Dùng rổ tre để vận chuyển đất vàng đến bên hồ nước, sau đó trộn với nước sạch và một ít cỏ dại, thì có thể bôi lớp đất vàng này lên trên cấu trúc bằng tre của túp lều. Bởi vì có một số cỏ dại trộn lẫn trong đó, nên không cần lo lắng về việc đất vàng sẽ rơi xuống qua các khe nhỏ. Hiện tại vẫn có một số hộ sống trong những ngôi nhà gạch đất làm từ đất vàng và rơm, nhưng nếu mái nhà bằng đất vàng này gặp phải thời tiết mưa liên tục thì vẫn có một số rủi ro. Vì vậy, Mỹ Linh đã lột một vài mảng cỏ nguyên vẹn từ bãi cỏ gần đó để đặt lên mái nhà. Như vậy không cần lo lắng về việc mái nhà sẽ bị nước mưa thấm vào. Bên trong Mỹ Linh cũng rất chu đáo trải một lớp tre mỏng, như vậy sẽ không bị vịt dẫm bùn đất khắp nơi. Mặc dù những chú vịt con đều rất ngoan ngoãn, nhưng một hàng rào đơn giản vẫn là điều không thể thiếu. Dùng hai thanh tre để cố định những cây tre đã bị đập dẹp, cố định chúng ở giữa, như vậy có thể tạo thành những bức tường rào nhỏ chắc chắn. Phía bên trong của hồ nước cũng cần được gia cố. Như vậy, những đất đá trượt xuống từ sườn đồi sẽ không tích tụ trong hồ. Phần bùn đất còn lại thì được Mỹ Linh sắp xếp thành những thảm cỏ xanh tươi. Cô ấy còn trồng thêm vài cây cảnh không rõ tên. Toàn bộ khu vui chơi cho vịt bỗng trở nên độc đáo. Không biết còn tưởng Mỹ Linh đang làm một tác phẩm nghệ thuật gì đó. Về đến nhà, Mỹ Linh vẫn chưa dừng lại. Cô ấy chuẩn bị làm một chiếc cối nước nhỏ bằng tre. Chiếc cối nước nhỏ này dĩ nhiên không phải để tưới cây, mà là để làm cho nước trong hồ chảy. Đồng thời cũng có thể làm một món đồ chơi nhỏ cho các chú vịt. Cùng với chiếc cối nước nhỏ còn có một sân khấu bằng tre và cầu tre nhỏ. Khi nước từ ống tre chảy ra, nước sông chảy ra, cối nước cũng bắt đầu quay. Để chào đón những chú vịt sắp đến ở trong thiên đường vịt nhỏ này, Mỹ Linh còn đặc biệt đi thu thập một số cây cỏ mà chúng thích ăn rải trên mặt nước. Sau đó mới đi bắt từng chú vịt còn đang ở ngoài, đi lang thang và thả vào thiên đường này. Có thức ăn yêu thích và đồ chơi thú vị, những chú vịt nhỏ nhanh chóng trở nên quen thuộc. Một lúc sau thì bơi lội trong hồ, sẽ chạy lên bờ để làm sạch bộ lông sáng bóng của mình. Mỹ Linh dùng một cây bút vẽ thiết kế lên tấm gỗ và biến thiết kế trên tấm gỗ này thành một cây nỏ tay đơn giản. Hơn nữa, còn dùng cây nỏ tay này để bắt cá ở con sông nhỏ vào ban đêm. Sáng hôm đó, Mỹ Linh trước tiên đi tưới nước cho rau ở phía sau nhà, tiện tay còn nhổ một ít rau dại mang về cho lũ heo con ăn. Trong khi đó, Mộng Na trong túp lều đã chuẩn bị sẵn một bát salad trái cây. Chỉ có salad này mới phù hợp cho những ai thích ăn cay. Sau khi hai người chia sẻ bát salad trái cây chua cay ngon miệng, Mỹ Linh bắt đầu suy nghĩ về thiết kế của mình trên một tấm ván. Dùng một cái cưa tay nhỏ để cắt theo hình đã vẽ, cắt bỏ phần thừa ở mép hình dạng. Một cấu trúc tay cầm bằng gỗ có thể đã hoàn thành. Tuy nhiên, để cầm trên tay thoải mái hơn, cần phải tiến hành mài và sơn một lớp verni lên mô hình này. Trong khi chờ lớp verni này khô, Mỹ Linh còn dùng kim đan len để làm ra vài mũi tên đơn giản. Còn bộ phận ngắm bắn được làm từ một cây tre nhỏ. Sau đó, buộc một dây cao su đàn hồi lên trên thì có thể bắn mũi tên đơn giản qua cây tre nhỏ. Mỹ Linh còn đặc biệt dựng một cái bia trên mặt đất, khoảng cách khoảng 5-6 mét để luyện tập độ thành thạo. Sau một thời gian luyện tập, cuối cùng cũng có thể bắn mũi tên trúng vào lá, thu thập những mũi tên cắm trên lá, rồi trở về nhà chuẩn bị nghỉ ngơi một chút. Đợi đến khi bên ngoài trời đã hoàn toàn tối, hai người mới lấy xong trang bị của mình rồi bước ra khỏi nhà, đi về phía con mương không xa túp lều. Trong cái đêm tối đen như mực này, các loài động vật mới ra ngoài hoạt động tích cực hơn, chắc chắn sẽ có không ít thu hoạch, nhưng thu hoạch đầu tiên lại là không sử dụng đến trang bị mà họ đã chế tạo. Sau khi thu thập những con cua nhặt được, Mỹ Linh liền nín thở, tập trung ngắm bắn một mũi tên. Kết quả là trên mũi tên chỉ treo một chiếc lá. May mắn là khoảng cách của con mương này vẫn còn rất dài. Một con cá nhỏ đang tung tăng bơi lội trong con mương. Mỹ Linh bắn ra một cái con cá đã va vào mũi tên. So với việc Mỹ Linh chọn săn những con cá nhỏ dưới nước, Mộng Na thì tập trung vào việc nhắm bắn mục tiêu là những con ếch đang nằm nghỉ ngơi bên bờ. Dưới sự hợp sức của cả hai người, những động vật nhỏ sống trong con mương đã gặp phải tai họa lớn. Hai người dùng những dây leo mọc bên bờ sông để sâu lại. Sau khi thu hoạch được những chiến lợi phẩm phong phú này, hai người trở về nhà và trước tiên rửa sạch một cách đơn giản rồi từ từ đi ngủ. Ngày hôm sau, vừa tỉnh dậy, Mỹ Linh đã cầm một con dao nhỏ bắt đầu khía lên những con cá. Thoa đều một ít gia vị dùng để ướp lên mình cá, thì có thể đặt những con cá nhỏ này lên. Bếp nướng được xây dựng bằng tre. Tất nhiên, những con ếch mà Mộng Na bắt được cũng không bị quên. Đến khi mặt trời đã từ từ nghiêng về phía tây, nguyên liệu trên bếp nướng lúc này đã được thay bằng bộ áo mới. Mỹ Linh và Mộng Na mỗi người mang đến một đĩa chứa đầy rau xà lách.
Sau đó, họ gắp những thức ăn từ bếp nướng lên rau xà lách. Hai người ngồi quỳ bên cạnh cái bàn nhỏ ở khoảng trống trước túp lều, nhúng những món ăn đã nướng xong, nước sốt đã pha trong bát nhỏ đưa vào miệng. Khi cảm thấy quá ngấy, họ có thể lấy rau xà lách ở dưới đĩa ra họ ăn vài miếng, hoặc là cuốn cá với rau xà lách để ăn. Như vậy sẽ không bị ngấy vì quá nhiều dầu mỡ. Mỹ Linh như thường lệ cho vịt ăn, nhưng không ngờ dưới mặt hồ lại có một vị khách không mời. Hãy cùng xem Mỹ Linh sẽ tiếp đãi nó như thế nào nhé. Sáng sớm dậy đi đến thiên đường vịt con, Mỹ Linh phát hiện một hình dáng kỳ lạ, dùng một cái gậy khuấy trong cái ao. Một lúc lâu sau mới phát hiện ra đó là một con chăn lớn. Mỹ Linh chỉ có thể dùng một tay nắm chặt đuôi nó, tay còn lại thì đẩy đầu của nó đi. Nhân lúc con chăn không để ý, một cú ra tay mạnh mẽ nắm chặt phần yếu của nó. Mỹ Linh cũng không có ý định làm gì với nó, chỉ nắm giữ nó và đưa đến bên rừng xa, đặt nó xuống đất, rồi rút tay trái ra khỏi thân nó đang quấn. Sau đó, với tốc độ nhanh như chớp, thả phần yếu của con chăn ra. Không biết có phải vì nó đã no, hay là vì phần yếu bị siết quá đau, nó cũng không phản kháng gì, chỉ từ từ di chuyển vào sâu trong rừng. Đợi đến khi trong tầm mắt không còn thấy bóng dáng con chăn, hai người mới quay lại kiểm tra tình hình của những con vịt, nhân tiện sắp xếp lại những thứ bị con chăn làm rối trong hồ nước, đặt lại những thứ đó về đúng vị trí. Sau khi xử lý xong cuộc khủng hoảng lớn ở công viên vịt con, Mỹ Linh, người thích ăn ngon, lại bắt đầu nghiên cứu cách nấu ăn mới cho món ngon. Cô ấy trước tiên dùng dao nhỏ cắt tre thành từng mảnh, giống như các đầu bếp cắt vịt quay vậy. Khi có những mảnh tre thẳng và mịn, Mỹ Linh đã sử dụng kinh nghiệm lắp ghép khối xê hồi nhỏ, nhanh chóng lắp ráp một bức tường tre. Sử dụng bức tường tre này và những viên đá phía sau, có thể tạo thành một không gian kín hoàn hảo. Tiếp theo, còn phải đi đến gần đó, đào một ít đất vàng tốt từ trên núi về. Khi đất gặp nước sẽ có độ dính rất tốt. Hơn nữa, việc xử lý cũng không quá khó khăn, dùng để xây dựng một số công trình nhỏ hoặc là điêu khắc, được coi là nguyên liệu chất lượng cao. Mỹ Linh cũng chuẩn bị dùng những cây tre để bao quanh đất vàng, lấp đầy không gian kín, như vậy sẽ có một đáy bếp vững chắc. Sau đó đặt một tấm kim loại và một cái lồng sắt lên mặt phẳng này, xung quanh được bao bọc bằng một vòng đá, các khe hở giữa những viên đá được dùng bùn vàng vừa khuấy làm chất kết dính. Cứ như vậy, một lớp đá một lớp đất vàng dần dần được đắp lên quanh cái lồng sắt. Ở trên cùng, Mỹ Linh còn lắp đặt hai cây tre làm ống khói, nhìn giống như hai cái râu nhỏ. Phía trước dùng một tấm ván làm cửa chính của bếp, một số gỗ thừa từ việc xây dựng con đường trước đó cũng được Mỹ Linh tái sử dụng. Tiếp theo, tự nhiên là phải nhóm lửa nấu ăn. Mỹ Linh cho từng khúc củi vào trong bếp và châm lửa, khói từ củi cháy trong bếp sẽ bay ra theo hai ống khói ở trên. Và Mỹ Linh lúc này đã ôm về một con gà. Sau khi chế biến, cô ấy còn rất tỉ mỉ. Cô ấy đã thoa lên đó những gia vị được chế biến cẩn thận, sau đó có thể cho vào bếp nướng vừa mới xây dựng. Đợi đến khi mặt trời đã nghiêng về phía tây, có thể lấy gà ra bên trong bếp nướng. Chỉ cần dựa vào hơi ấm còn lại trong bếp đã đủ để làm chín cả con gà. Mỹ Linh dùng dao một cách thành thạo. Sau khi chặt con gà thành 8 miếng, hai người cùng chấm vào gia vị đã chuẩn bị và đưa từng miếng gà vào miệng. Chú chó nhỏ thì nằm bên cạnh, chờ đợi sự cho ăn từ hai chủ nhân. Sau một bữa ăn no nê, hai người cùng nhau trở về túp lều bên cạnh. Mỗi người đều có ước mơ thoát khỏi thực tại và bắt đầu một cuộc sống mới. Mỹ Linh cũng là một người như vậy. Bên cạnh một cây cổ thụ, cô ấy bắt đầu cuộc sống mới của mình. Sau nhiều giờ đi bộ, Mỹ Linh đã tìm thấy một địa điểm lý tưởng. Đây là một khoảng đất trống gần dòng suối, được bảo vệ bởi một cây cổ thụ. Ở nơi xa rời những rắc rối trong quá khứ, cô ấy quyết định bắt đầu bước đầu tiên của cuộc sống mới. Trước tiên, Mỹ Linh bắt tay vào dọn dẹp cỏ dại và cành cây xung quanh cây cổ thụ để tạo không gian cho việc xây dựng nơi trú ẩn. Cô ấy cẩn thận sử dụng con dao nhỏ mang theo bên mình để cắt và loại bỏ từng cành cây cản trở. Khi từng mảng cỏ dại được dọn dẹp, một khoảng đất trống phù hợp để xây dựng dần hiện ra trước mắt cô. Ngay sau đó, cô ấy sử dụng cái cuốc mang theo và tại chỗ lắp ráp một cái cuốc hoàn chỉnh từ cán gỗ tự chế và sử dụng nó để làm phẳng mặt đất. Dưới ánh nắng và không khí trong lành, Mỹ Linh vung cái cuốc lên. Mỗi nỗ lực của cô đều đang mở đường cho ngôi nhà mới sắp được xây dựng. Để xây dựng nơi trú ẩn, Mỹ Linh đi vào rừng gần đó, tìm kiếm vật liệu xây dựng phù hợp. Cô chọn vài cây nhỏ và cẩn thận cắt chúng bằng cưa tay, và những cây này sẽ được dùng làm cột đứng và xà ngang cho túp lều, là nền tảng để cố định và hỗ trợ cho ngôi nhà mới của cô. Quá trình xây dựng nơi trú ẩn đầy thử thách, nhưng Mỹ Linh không hề lùi bước. Cô đã dựng lên cột đứng và xà ngang bằng những cây đã cắt, tạo thành khung chính của túp lều. Trong quá trình này, cô đã thể hiện sự độc lập và khả năng của mình. Thông qua việc đo đạc và căn chỉnh cẩn thận, cô đảm bảo rằng toàn bộ cấu trúc vững chắc. Sau đó, cô bắt tay vào làm mái nhà. Mỹ Linh thu thập một lượng lớn tre và ép chúng phẳng để làm vật liệu mái. Cô đặt lá chuối vào giữa hai lớp tre đã ép phẳng. Mỹ Linh đã tạo ra một mái nhà nhẹ và chống nước. Mái nhà này không chỉ bảo vệ cô khỏi gió mưa, nó còn tượng trưng cho sự tự chủ và kiên cường của cô. Việc xây dựng tường cũng đầy trí tuệ. Mỹ Linh đã khéo léo ghép lại những mảnh tre đã được ép phẳng, tạo thành những bức tường vững chắc. Mỗi mảnh tre đều được sắp xếp và cố định cẩn thận, tạo thành một bức tường vừa chắc chắn vừa đẹp mắt. Bức tường không chỉ cung cấp sự che chắn cần thiết, mà còn tăng thêm vẻ đẹp tự nhiên, để làm cho nơi trú ẩn hoàn thiện hơn. Mỹ Linh còn đặc biệt làm một cái sàn nhà vững chắc được cấu tạo từ hai lớp tre. Sàn nhà này không chỉ bằng phẳng và thoải mái, mà còn có thể cách ly hiệu quả độ ẩm từ mặt đất. Cô còn dùng những mảnh tre còn lại để làm cửa chính và vài cửa sổ nhỏ, để đảm bảo sự thông thoáng và ánh sáng cho nơi trú ẩn. Ở bên ngoài nơi trú ẩn, Mỹ Linh bắt đầu xây dựng một mặt phẳng. Cô ấy chất đá thành một đống trên khoảng đất trống trước túp lều, tạo thành một hố hình tròn. Sau đó, cô ấy còn thu thập củi khô và cành cây, đặt chúng vào trong bếp lửa. Đống lửa này không chỉ dùng để nấu ăn, mà còn cung cấp sự ấm áp vào ban đêm, trở thành ngọn hải đăng của cô trong rừng núi. Trước mặt Mỹ Linh là một cái chân cừu chờ xử lý.
cô ấy sẽ làm thế nào trong vùng núi hoang sơ này, sử dụng những công cụ và kỹ thuật đơn giản để chuẩn bị một bữa tiệc tinh tế đây. Mỹ Linh cởi bỏ chiếc áo khoác, lộ ra bộ đồ thể thao ôm sát, trước mặt cô là một cái chân cừu béo ngậy. Đây là món ăn mà cô đã chuẩn bị đặc biệt cho cuộc sống ngoài trời lần này. Mỹ Linh bắt đầu xử lý cái chân cừu bằng một con dao nhỏ sắc bén. Cô ấy cẩn thận lột bỏ ra, đặc biệt là những phần dính chặt vào thịt là mô liên kết và mỡ. Mỗi nhát dao đều thể hiện sự tập trung và thành thạo đặc biệt. Nhiều năm xử lý thực phẩm, kinh nghiệm đã giúp cô ấy rất nhiều. Sau khi xử lý xong lớp da, Mỹ Linh bắt đầu cắt thịt trên chân cừu. Cô ấy chọn phần thịt tươi ngon nhất, dùng dao nhỏ để cắt chúng một cách cẩn thận. Các miếng thịt được cắt đều đặn. Sau đó, cô ấy rắc một ít gia vị đã chuẩn bị sẵn, bao gồm muối, tiêu đen, hương thảo và một số gia vị đặc biệt. Những gia vị này được rắc đều lên từng miếng thịt, để chúng yên lặng ướp ở một bên, hấp thụ hương vị của gia vị. Sau khi chuẩn bị xong các miếng thịt, Mỹ Linh bắt đầu xây dựng bếp nướng. Cô ấy tìm vài cây tre dài, đống 4 cây làm cột ở gần đống lửa. Sau đó, cô ấy dùng những cây tre còn lại xây dựng khung chính của bếp nướng. Mỹ Linh dùng những thanh tre mảnh trong tay, gắn các mảnh tre lên trên giá, đảm bảo chúng có thể chịu được trọng lượng khi nướng. Đùi cừu đã được ướp được đặt cẩn thận lên bếp nướng, bắt đầu quá trình nướng chậm rãi của nó. Mỹ Linh tiếp tục xử lý các món ăn khác. Cô dùng dao nhỏ để gọt vỏ vài củ khoai tây, sau đó cắt chúng thành từng miếng dài. Những miếng khoai tây này được cho vào cái nồi nhỏ mà cô mang theo, bắt đầu chiên thành những miếng khoai tây chiên vàng giòn. Cùng lúc đó, cô cũng cho một phần thịt đã ướp vào chảo để chiên. Trong quá trình chiên, hương thơm của thịt và khoai tây chiên dần lan tỏa, khiến cả khu rừng tràn ngập hương thơm quyến rũ. Những miếng thịt và khoai tây chiên đã chín, được Mỹ Linh đặt cẩn thận trên một cái đĩa tự làm. Cô ấy còn chuẩn bị một số nước sốt tự làm để kết hợp với những món ăn này. Mỹ Linh cẩn thận dùng dao và nĩa cắt miếng sườn cừu đã chiên, mỗi miếng thịt đều tỏa ra hương thơm quyến rũ. Cô ấy nhấm nháp từng chút, cảm nhận vị ngon của thịt cừu và hương vị phong phú của gia vị. Chú chó nhỏ bên cạnh thỉnh thoảng cũng nhận được một vài miếng thịt ngon, nó vui vẻ vẫy đuôi, thưởng thức bữa ăn tuyệt vời này. Để bữa tiệc trở nên hoàn hảo hơn, Mỹ Linh dùng cái nồi nhỏ của mình đun một ít nước sôi, chuẩn bị pha cà phê. Trong vùng núi yên tĩnh này, cà phê nóng hổi dường như là sợi dây liên kết duy nhất của cô với thế giới bên ngoài. Cô ấy ngồi yên lặng bên đống lửa, thưởng thức cà phê, thưởng thức bữa ăn một mình này. Khi màn đêm dần buông xuống, Mỹ Linh quyết định tự làm cho mình một cái bàn đơn giản. Cô ấy đã chọn vài cây nhỏ phù hợp trong rừng gần đó, dùng cưa nhỏ để cắt chúng xuống. Những khúc gỗ này được cô dùng để làm khung chính của cái bàn, còn mặt bàn thì được làm bằng tre. Cô cẩn thận dùng đinh sắt để cố định tre vào khung gỗ. Cô đã tạo ra một cái bàn vừa chắc chắn vừa hữu ích. Sau một ngày bận rộn, Mỹ Linh cuối cùng cũng có thể ngồi xuống, thưởng thức bữa tối do chính tay cô chuẩn bị. Cô dùng dao nhỏ để gọt vỏ và cắt những quả táo dại hái từ trên núi. Sự ngọt ngào của những quả táo này hòa quyện, không khí trong lành của núi tạo thành một sự kết hợp hoàn hảo. Khi bóng đêm buông xuống, Mỹ Linh lặng lẽ chờ đợi đùi cừu trên bếp nướng chín. Trong lòng cô tràn đầy sự thỏa mãn và bình yên. Trong khu rừng xa xôi này, cô ấy tìm thấy một sự bình yên và tự do độc đáo. Chưa bao giờ thấy một người phụ nữ mạnh mẽ như vậy. Chỉ bằng một con dao nhỏ và tre, cô ấy đã chế tạo ra một cây cung nỏ có thể bắn ra mũi tên để đi săn. Hơn nữa, cô ấy còn có thể tìm thấy thức ăn. Trong khu rừng đầy cành khô lá rụng, Mỹ Linh đã mặc chiếc áo khoác thám hiểm rừng của mình từ sáng sớm. Cô ấy treo một con dao nhỏ sắc bén bên hông. Cô ấy bước lên con đường dẫn vào rừng. Ánh nắng xuyên qua tán lá tạo ra những mảng sáng tối. Cô ấy vừa đi vừa hái một số trái cây dại bên đường. Vị ngọt của thiên nhiên tràn ngập trong miệng cô. Mục tiêu của cô là chế tạo một cây cung nỏ bằng tre đơn giản để sử dụng cho việc săn bắn nhỏ. Sau khi chọn một cây tre thẳng và đàn hồi, Mỹ Linh khéo léo sử dụng con dao. Cô ấy chặt nó xuống và mang về nhà. Tại khoảng đất trống trước túp lều, cô ấy dùng cưa để loại bỏ phần thừa của cây tre. Sau đó, cô ấy dùng dao nhỏ để làm cho bề mặt cây tre mịn màng và tinh tế. Tiếp theo, cô ấy chẻ cây tre thành nhiều mảnh tre. Cô ấy dùng một thanh sắt nóng để đốt lỗ trên hai mảnh tre và dùng một que tre nhỏ xuyên qua các lỗ để cố định chúng. Đây chính là phần chính của cung nỏ. Trên thân nỏ, Mỹ Linh khéo léo lắp đặt một mảnh tre nhỏ làm cò. Sau khi mài giũa cẩn thận và đo đạc chính xác, cô ấy khoét một lỗ nhỏ trên mảnh tre, xuyên qua hai mảnh tre được chọn lựa kỹ càng làm cánh nỏ. Sau khi dùng dây mảnh để cố định cánh nỏ chắc chắn, cô ấy lại đan một sợi dây thừng hơi dày làm dây cung và cẩn thận lắp đặt nó lên cánh nỏ. Sau khi hoàn thành việc chế tạo cung nỏ, Mỹ Linh bắt đầu làm mũi tên. Cô ấy dùng dao nhỏ để gọt vỏ tre, tỉ mỉ chế tạo đuôi mũi tên, đảm bảo mỗi mũi tên đều bay nhanh và ổn định. Tại bãi tập mà cô tự xây dựng, cô ấy luyện tập nhiều lần, cho đến khi mỗi mũi tên đều trúng mục tiêu chính xác, cô mới hài lòng và dừng lại. Sau đó, Mỹ Linh mang theo cung nỏ và mũi tên do mình chế tạo, bước vào sâu trong rừng để tìm kiếm con mồi cho hôm nay, để thêm một chút hương vị mới cho cuộc sống ngoài trời của mình. Mỹ Linh nhẹ nhàng di chuyển trong rừng núi, tai cô nhạy bén ghi nhận mọi âm thanh xung quanh, tìm kiếm dấu vết của con mồi. Cuối cùng, cô phát hiện ra con mồi đầu tiên. Cô nhanh chóng ngồi xổm xuống, lặng lẽ kéo căng cung nỏ tự chế, nhưng ngay khi cô chuẩn bị bắn mũi tên, con mồi dường như cảm nhận được nguy hiểm. Quả thật, mũi tên đã bắn trượt. Tuy nhiên, Mỹ Linh không nản lòng, cô nhẹ nhàng điều chỉnh hơi thở, tiếp tục tìm kiếm trong rừng. Không lâu sau, cô lại phát hiện ra hình dáng giống con mồi lúc trước đang nhìn quanh trên cây. Lần này, cô càng cẩn thận hơn khi ngắm bắn, từ từ kéo căng dây cung. Tuy nhiên, ngay khi cô chuẩn bị thả mũi tên, nó lại một lần nữa nhanh chóng chạy trốn. Tuy nhiên, Mỹ Linh đã phát hiện ra một chuỗi dây khoai mì uốn lượn bên cây bên cạnh. Trong mắt cô lóe lên một tia sáng phấn khích, cô lập tức dùng dao nhỏ bắt đầu đào khoai mì. Sau một hồi nỗ lực, cô đã thu hoạch được vài củ khoai mì béo tròn. Có lẽ đây chính là món quà mà thiên nhiên ban tặng cho cô. Vì vậy, cô đã mang khoai mì về nhà.
quyết định sử dụng những nguyên liệu tự nhiên này để làm một bữa tối thịnh soạn. Trở về túp lều, Mỹ Linh lại đi một chuyến đến rừng tre. Cô mang về vài cây tre dài từ rừng tre. Cô ở bên suối trước túp lều, bắt tay vào xây dựng một cái sàn đơn giản và cẩn thận chế biến tre bằng cưa. Sau khi loại bỏ các đốt tre, cô chế tạo thành ống tre rồng. Cô khéo léo sử dụng những ống tre này để dẫn nước suối từ xa về phía trước túp lều, như vậy có thể dễ dàng sử dụng nước suối trong sạch. Mỹ Linh dùng nước suối rửa sạch cho trên thịt khô đã được xông khói, đặt thịt đã rửa sạch lên đống lửa để làm nóng. Đồng thời, cô cũng dùng gạo mang theo để làm một số món cơm ống tre, gọt vỏ sắn, cắt thành miếng và cho vào nồi nhỏ để nấu chín. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, cô cho cơm trong ống tre và sắn đã chín trong nồi, và thịt đã được nướng đặt trên lá chuối. Mặt trời lặn, ánh hoàng hôn vàng rực rỡ chiếu xuống sàn tre trước túp lều. Mỹ Linh ngồi đó, bắt đầu thưởng thức bữa ăn lớn do chính tay mình chuẩn bị. Trên mặt cô tràn đầy nụ cười mãn nguyện và hạnh phúc. Cô vẫn chưa quên chia sẻ bữa ăn này, một phần của bữa ăn lớn cho chú chó nhỏ của cô. Chú chó nhỏ vui vẻ chạy đến, chia sẻ niềm vui đơn giản và thuần khiết này cùng cô. Cuộc sống như thế này tuy đơn giản, nhưng lại tràn đầy sự mãn nguyện và bình yên. Hãy tưởng tượng một cô gái trong túp lều nhỏ giữa núi rừng, cuộc sống một ngày của cô ấy sẽ như thế nào nhỉ? Ở đây không có sự ồn ào của thành phố hiện đại, chỉ có sự yên tĩnh và thử thách của thiên nhiên. Hãy cùng theo chân Thái Sinh Tồn để khám phá phong cách sống độc đáo của cô. Một ngày của Mỹ Linh bắt đầu bằng tách cà phê buổi sáng, đặt một nồi nước suối lên đống lửa. Khi nước trong nồi sôi lên, có thể pha một tách cà phê thơm ngát. Sau khi uống xong tách cà phê, cô ấy mang theo dụng cụ, bắt đầu hành trình đến khu rừng. Ánh mắt cô ấy tìm kiếm khắp nơi trong rừng, tìm dấu vết của con mồi. Mặc dù đã phát hiện ra con mồi 2 lần, nhưng vì khuyết điểm của cây cung tự chế, kết quả của 2 lần bắn đều thất bại. Tuy nhiên, Mỹ Linh không vì thế mà nản lòng. Cô ấy nhặt một cành cây, kết hợp với sợi dây mà cô mang theo, bắt đầu đặt những cái bẫy đơn giản trong rừng. Cô khéo léo kết hợp dây và cành cây, tạo ra vài cái bẫy và đánh dấu tại mỗi vị trí của bẫy. Mặc dù lần này trở về tay không, nhưng những cái bẫy vừa đặt xuống lại mang đến cho cô hy vọng mới. Trở về túp lều, cô ấy đã nhóm lại đống lửa đã tắt. Sau đó, cô ấy cầm dao nhỏ chẻ trên đầu của cây tre và gọt thành hình nhọn. Cô ấy đặt những cây tre nhọn này lên đống lửa để làm thành một cái giáo đơn giản. Trong khi đó, cô ấy thưởng thức món khoai mì đã nướng chín làm bữa tối, bổ sung năng lượng đã tiêu hao trong suốt một ngày. Khi màn đêm buông xuống, Mỹ Linh đeo đèn đầu, cô cầm cái giáo bằng tre tự làm trước bữa tối. Cô đi về phía con suối, dưới sự che chở của bóng đêm và mưa, cô ấy linh hoạt sử dụng giáo để tìm dấu vết của cá nhỏ trong nước. Rất nhanh chóng, cô đã bắt được đủ cá nhỏ để có một bữa ăn no. Cô trở về túp lều với đầy ắp thành quả. Việc đầu tiên là chuẩn bị để nghỉ ngơi thật tốt. Sáng hôm sau, Mỹ Linh khéo léo dùng dao nhỏ để khía lên mình cá. Cô ấy cho chúng vào nồi và thêm gia vị, chuẩn bị nấu chín trên đống lửa. Sau đó, cô ấy mang theo dụng cụ và đi vào rừng. Cô ấy kiểm tra các bẫy đã đặt hôm qua, gặp phải những cái bẫy đã bị kích hoạt, cô ấy đã sắp xếp lại chúng một lần nữa. Sau khi liên tiếp phát hiện 2 cái bẫy trống, cuối cùng cô ấy đã tìm thấy một vài dấu hiệu của con mồi trong cái bẫy thứ 3. Trên bẫy chỉ còn lại một cái chân của con chim nhỏ, có vẻ như đã bị một con vật khác đến trước. Cô chỉ có thể sắp xếp lại và xem tình hình sau. Cùng với cô ấy đi vào rừng, chú chó nhỏ cũng theo sau và ngửi xung quanh, dường như đang tìm kiếm dấu vết của một con vật nào đó. Sau khi kiểm tra tất cả các bẫy, trong tay Mỹ Linh, ngoài những dụng cụ cô mang theo, vẫn trống rỗng. Cô chỉ có thể trở về nhà xem nồi, những con cá trong nồi đã nấu chín như thế nào. Có lẽ lửa không đủ lớn nên cá thịt vẫn chưa chín. Vì vậy, Mỹ Linh chuẩn bị sử dụng một cách mới để làm bữa tối hôm nay. Cô ấy dùng những mảnh tre đan thành một cái lưới tre để xông khói những con cá nhỏ chưa chín trong nồi. Đợi cho đến khi cá nhỏ trở nên vàng óng và bóng bẩy, cô ấy đã phết lên đó một lớp gia vị. Bụng đã đói đến mức kêu ọt ọt. Mỹ Linh liền dùng tay gắp cá nhỏ, cho vào miệng và thưởng thức bữa tối đơn giản mà ngon miệng này. Sau khi ăn no, cô ấy nằm trong túp lều, chuẩn bị để nghỉ ngơi thật tốt, để nạp lại năng lượng cho cuộc phiêu lưu ngày mai.